lần khuất. Tự dưng cái gì đấy các bạn ơi, toàn một tràng tiếng Tây tiếng Tàu, không hiểu một cái gì cả. Cái gì đây? Đây là đâu? Đây là đâu? Tôi ở đâu? Trắng thế. Rét thế. Rồi cái lều của mình. Đây rồi. Ôi rồi cái lều. Ôi rồi vãi lều này. Mày có đâu cái lều đấy rồi. Ôi đấy đỡ rét. Các bạn đồng nghiệp của tôi ơi. Ui có một đồng tiền nhưng mà ở đây không có hàng quán gì. Ôi gió rét quá. Ở đây có cái hàng. Ôi trời, cái hàng ấm thế. Tôi đi đâu này? Tôi đang ở đâu đây? Cái này thằng nào chui vào cái hang này vẽ bậy lên cái tường thế này? Đây là di tích lịch sử danh lam thắng cảnh. Mày làm thế được à? Để xuống xem tiếp các bạn nhé. Ôi. Hóa ra cái chỗ vừa nãy có cái bức hình là chỗ này à? Ok, thôi vào đây thì ấm rồi nên mình chào các bạn câu nhá. Xin chào các bạn. Ok, một đầu tuần lại đến rồi và các bạn bắt đầu trở lại với công việc học tập thì các bạn thấy thế nào? Chán vãi đây không? Đúng thế. Mình thì vừa đầu tuần thì mình có một chuyến du lịch tới Bắc Cực. Đấy, mình di chuyển đến Bắc Cực nhưng mà tự dưng bị lạc mất đồng đội rồi, không thấy đồng đội đâu. Thế là may mà mình có cái vừa chúng mình bắt lều ở đấy. Thế là rủ nhau là đi bắt cánh cụt, bắt chim cánh cụt chơi. Xong rồi là kiếm ít cá nướng. Thế mà bây giờ là rủ đi chơi mà không thấy nhau đâu rồi, lạc nhau mất rồi. Thế là có mỗi lều và quay trở lại lều thì chả thấy ai. Thế thì tự dưng đã phát hiện ở đây có một cái hang các bạn ạ. Thế thì ngày hôm nay thì mình với các cậu khám phá cái khu này cùng với mình nhá. Thì cái khám phá cái khu này thì là cái khu này ở Bắc Cực thì mình giới thiệu rồi. Thì nó cũng như nào nên mình sẽ thoát khỏi chỗ này. Mình sẽ cố gắng trở về khu đồng bằng, trở về với văn minh cùng với các bạn. Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu đến với Bắc Cực Game. Đấy. Cái gì đây? Đây là cái máy chiếu sáng để chụp ảnh cái này. Sáng lên. Đứng ở đây thì đỡ sáng hơn. Nhưng mà đây cả một cái phòng nào đấy các bạn ạ. Một cái phòng nào đấy các bạn ạ. Phòng... ở đây có tờ giấy nữa, đây có tờ giấy. Các bạn ơi, nhìn nó kỳ các bạn ơi. Ui rồi ôi. Này, cái này là cái cột. Ý là bảo mình là đi xung quanh cái cột này. Có nghĩa là để trốn thoát, để trốn thoát, được chưa? Để trốn thoát khỏi cái khu này thì mình phải hoàn thành được cái nhiệm vụ mà theo cái chỉ dẫn trong cái tờ giấy này. Ok, thì nó bảo mình đi vòng quanh cái cột này. Ui, ngạc nhiên. Đi vòng quanh cái cột, xuất hiện cái cầu thang. Lên cầu thang. Ui. Cái gì đây? Đi vòng quanh cái này nhân 2. Ok, vòng quanh 2 lần. 1 lần này, 2 lần. Ui, cái gì đấy? Ui, cái ống khoan à? Ống khoan máy dầu à? Ui đúng rồi. Mình rất sợ mấy cái trò jump scare nên mình sợ lắm. Mình hay bị giật mình nên các bạn đừng có dọa mình nhá. Hello chim. Các bạn ơi, hình như là cái máy này là đưa mình lên một cái tầm cao mới các bạn ạ. Cái máy này là nó đưa mình lên một cái tầng cao cực kỳ cao vời vợi này. Có những cái chú chim hót lảnh lót ở trong vòng cây. Ôi dồi ôi. Thế đúng rồi, đây là một cầu thang máy à? Một khu rừng các bạn ạ. Ui, một đốm lửa. Một đồng xu. Làm sao để nhận được đồng xu? Nhặt được rồi.
Một bếp lửa tròn vòn sương sớm, một bếp lửa ấp ưu nồng đượm. Cháu thuộc bà biết mấy nắng mưa bếp. Cái gì đấy? Ai chị? Hết hồn còn nguyên hồn. Hello. Hello. Chào đốm lửa. Ê, thế nào cái chiếc các bạn ơi. Cái gì đấy? Các bạn ơi, cứu mình với. Mình bị cái mặt này nó đuổi. Thế đi đâu giờ? Mình cứ úp mặt vào cái lùm cây để nó không tìm thấy mình các bạn ạ. Ok, đi đâu? Đây là đi đây nhá. Ôi cái mặt sợ vãi đái. Mặt gì mà đen như cứt trâu nhờ. Cứ đi theo cái đốm lửa này thôi nhờ. Đây là cái đánh dấu đấy các. Wow, đẹp chưa? Lung linh chưa? Wow, xịn chưa? Một khách sạn 5 sao. Các bạn nhìn đây có vẻ là kiến trúc. Ui, chỗ này là quay MV Lạc Trôi của Sơn Tùng MTP này các bạn. Ui, đây như kiểu ở Trung Quốc ấy nhỉ. Nhưng mà rõ ràng là mình đang ở Bắc Cực cơ mà. Cứ đi vào thăm chơi tí nhá. Các bạn có nghe thấy gì không? Có nhạc các bạn ạ. Ý, ở đây vui đấy. Hình như là mình vừa teleport tới Trung Quốc rồi sao ấy. Đây, ở đây có thuyền này. Hello thuyền, hello. Sư tử. Singapore à? Wow. Yes, các bạn ơi, mình vào khách sạn rồi. Đây là khu khách sạn nghỉ dưỡng của mình tìm được về nhân loại rồi. Ê, chủ phòng đâu? Đây đúng là Trung Quốc rồi các bạn ạ. Đây đúng là khựa rồi. Có tờ giấy chỉ dẫn này. Khó nhìn thế. Đi vòng quanh à? Ok, đi vòng quanh. Lái la. Rồi, ồn nào thế? Rồi, tao có tiền đây này. Mở cửa. Mở cửa. Thằng láo. Đúng là khựa rồi các bạn ạ. Các bạn nhìn cái chữ khựa bên trên tàu chưa? Nói năng nhiều. Thôi, thế thì ta đi lên đây. Rồi, thảo tắt cái tao bóng điện này cái trắng thế. Ồn nào thế nhỉ? Mọi người ở đâu mà chả thấy ai mà lại cứ thấy tiếng nhỉ? Chả nghĩa là ma. Ui dồi ôi. Sáng thế. Nhà này nó thổi điện sao ấy? Nó cụt rồi. Kỳ lạ. Phù phép biến hóa thần thông quảng đại. Rồi đây rồi. Mãi mới thấy đường. Nắng. Cốc. Mở cái cửa ra cho bố mới vào. Không mở luôn. Để tao có tiền, tao có nhiều tiền nhá. Thế lại vòng lại à? Cái gì đấy, cái gì? Rồi. Bị vỡ bóng điện rồi các bạn ạ. Bò Mỹ à? Wow. Nhện. Cái gì đây? Đừng nhìn vào nhện à? Cái gì đây? Nhện ở phía trên. Nó sẽ không nhìn được mình khi mình đứng ở dưới này à? Đúng không? Không biết từ. Đây là mê cung à? Cái gì đây?
Mình vừa bị làm sao vậy? Đâu? Đứng ở dưới này nó không nhìn thấy. Mình biết rồi. Ui ôi, mày cho tao cái bản đồ này tao đi làm sao được? Như là nhiệm vụ của mình là phải đến được cái chỗ sáng kia, đúng không? Ui, mình ghét chơi mấy cái trò chơi này, trò trẻ con này. Ai à? Vào đây. Vào đây. Ok. Mày có nhận khốn khiếp thế. Đi đây. Ok. Bố lại đứng vào đây này. Ê! Đi ở đâu ra kia nhở? Để mình phải đến được cái chỗ ánh sáng ấy kìa các bạn ạ. Mình tiến về phía đảng, tiến về phía ánh sáng các bạn ơi. Khiếp nhở. Bố lại đứng vào đây. Cười vào mặt mày. Bây giờ mình đi được vào sao đi được vào đấy đây? Nó cứ lởn vởn quanh đây này. Lại đứng được vào đây. Tôi chết rồi. Mình đứng vào ngõ cụt rồi. Tôi chết rồi. Mình ghét chơi mấy cái trò chơi mê cung này lắm. Mình không giỏi chơi mấy trò chơi này đâu. Đi tính kia cũng không được. Mình đi ra này. Đúng rồi. Đúng rồi. Đứng ở đây. Hợp lý. Bây giờ mà chết phát thì thôi á. Mất công lắm. Ui, mình lại trở về vạch xuất phát rồi. Mình cũng chả đi được bước nào cả các bạn ạ. Ui, mình chả đi được bước nào cả. Đi xa chưa này? Sắp tới rồi. Ui ôi, nhưng mà nó cứ lẩn vẩn ở đây thì làm sao? Ok. Sắp tới. Ồ vãi, ngay trên đầu mình luôn này. Ui, mình chạy một mạch lên kia nhá. Rồi, chạy một mạch lên đây. Chạy. Chết rồi. Rồi. Sắp thành công rồi. Hóa ra là cái khu này là bị khống chế, bị giam giữ bởi một con nhện các bạn ạ. Và con nhện này là con nhện độc này, nó ở một khu ác cực. Mình hiểu. Rồi. Mà làm sao mà vào được đây? Ui, mình trèo qua cái cổng mà không được à? Mà làm sao để vào được đây bây giờ? Ôi, tí nữa nó chạm vào đầu mình các bạn ơi. Bây giờ rất là khó khăn. Là cái này để đi ra vào đây cũng được. Giờ mình ra mình xem cái đường nữa này nhá. Cũng được các bạn ơi. Nó biết mình đi ra và nó lại vòng lại luôn này. Bây giờ nhá, mình đã đạt được cái chỗ này rồi, mình phải đi được vào cái chỗ này các bạn ạ. Con này khôn như con nhộng ấy. Ok. Lượn như con lợn kia. Bây giờ mình phải vòng sang bên kia các bạn ạ. Rồi. Chú vào đây đã. Rồi. Thế nhở? Vốn thì chơi cái game này ấy, nó đã khó rồi, lại còn có con nhện bên trên nữa. Vào đây rồi. Tự dưng nó lao đi. Được rồi. Yes! Ami bơi
crazy. Và mình đã cứu được toàn bộ những phi hành đoàn cùng với mình. La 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 la. Không đâu các bạn, không đâu. Và mình đã tiến lại gần một cái cột trụ, một cái cột trụ dài tầm 15 cm, rất đen. Wow. Một cái cột trụ, bên trên nó ghi một vòng chữ là mình phải đi xoay vòng nó một vòng, đúng chưa? Không phải vòng này thì là vòng khác. Con đường hiện ra. À không, đây là một cái bóng đổ. Làm sao đây? Ta đi vòng quanh một vòng rồi đấy. Không là vòng này thì là vòng khác. Không có gì đặc biệt xuất hiện ra. Con trụ này là ý nghĩa gì? Úi giời ơi, hết game mẻ rồi. Tựa game này sẽ được ra mắt. À không, tựa game này ra mắt rồi. Ok. Vậy là có nghĩa là con nhện này nó đã giam giữ toàn bộ cái khu khách sạn của người Trung Quốc. Và các bạn thấy rằng con nhện này cực kỳ ác độc, nhưng nó vẫn không thể đánh bại được tướng TV. Và mình đã thắng được nó rồi. Ok, và xin chào các bạn. Mình sẽ dừng video tại đây thôi. Và chúc các bạn một đầu tuần vui vẻ với gia đình và người thân nhá. Và không đầu tuần đâu mà giữa tuần sớm rồi. Bye bye, Happy New Year.